Tiếp theo thì mình sẽ cùng mọi người tìm hiểu về chức năng sai của nó nhé, trong AIA, trong Adobe After Effects, được chưa? Một chức năng sai như này nhá, hiện chữ nó sẽ hiện như này nhá. Ok, để làm nó thì đầu tiên chúng ta sẽ tạo một cái text nhá. Sau đó mình vào Effect, mình vào Chapcodel này, mình vào chức năng sai cho nó nhá. Đó, các bạn có thể thấy là khi mà mình vào chức năng sai này rồi ấy, thì các bạn để ý giúp mình là cái chức năng sổ text này nhá. Thì đầu tiên chúng ta sẽ làm như sau. Mình ví dụ như ở đây mình sẽ cho nó bắt đầu từ đây đi. Đó, cái sổ text này, được chưa? Mình sẽ cho bắt đầu từ đây. Sau đó đến dây số 5 này đi, đến dây số 3 này mình sẽ cho nó chạy sang đây này, mình sẽ cho nó chạy đến cuối đây luôn. Đến dây số 5 này thì mình lại cho nó về đây. Đó, mình lại cho nó chạy về ban đầu. Nó chạy như này nha. Đó, thì cái đấy thì mình sẽ có được một hiệu ứng đơn giản như sau. Đó, nó tự động nó chạy vì do mình thay đổi cái số text này ra nhá. Nó hết sức là đơn giản thôi. Đó, sau đó nó sẽ chạy về như này nhá. Thì đây là chức năng sai của nó. Ok, sau khi chúng ta cho nó chạy được như này rồi thì chúng ta có thể vào cái mục Color Dye nhá. Như ở đây thì các bạn có thể thấy là mình đang để ở chế độ Lineage này, Alpha này. Đó thì nói chung là từng các chế độ khác nhau, được chưa? Như ở đây mình sẽ để chế độ Green thôi. Mình sẽ để về chế độ Lineage là ánh sáng đi. Ở đây mình chọn chế độ sang 5 cái bức ảnh, 5 màu sắc thì lập tức là màu sắc cũng sẽ được thay đổi nha. Như đây mình có thể chọn one color thôi. One color thì mình sẽ chỉ chọn sang một cái đây mình sẽ chọn sang một cái màu vàng đi chẳng hạn, được chưa? Khi đấy mình sẽ chọn đó, mình sẽ đổi màu ra thì mình sẽ có được hình thù nó sẽ chạy được như hình nha. Nó hết sức là đơn giản thôi. Ở đây nó tùy thuộc vào cái thông số mà chúng ta muốn chạy nó, được chưa? Đó, ví dụ mình càng tăng cái ray này lên thì cái ánh sáng nó càng lớn nha. Đó, khi đấy thì mọi người có thể thấy là cái ánh sáng này nó sẽ càng lớn ở cái vị trí chúng ta mong muốn. Đấy, tùy vào cái vị trí mà các bạn muốn làm. Như đây thì nó không có vật thể 3D, vì vậy mà mình chỉ để ở chế độ 2D thôi, nó sẽ hiển thị như này nhá. Như đây thì mình reset về đi, mình sẽ chỉ để nó thành như hình thôi, nó sẽ chạy ở như này nha các bạn. Đó thì để làm đó thì cái chức năng sai nó có chức năng chính là như này, nó còn rất nhiều cái hay nữa thì các bạn có thể tự khám phá, đúng chưa? Vì ở đây thì mình cũng chỉ đang hướng dẫn các bạn ở những cái lệnh cơ bản thôi, bởi vì cái After Effects này nó rất là rộng, nó tương đương với một cái ngành nghề về thiết kế, nó rất là rộng các bạn hiểu không? Bất kỳ một cái gọi là cái plugin ở trong đây hoặc một chức năng trong đây có thể hoàn toàn mở rộng ra một cái chương mới, nhờ một cái lĩnh vực mới về thiết kế đồ họa, chuyển động video. Nói chung là rất là rộng. Vì vậy mà mình đang hướng dẫn tập trung vào kênh AIA của mình thì mình hướng dẫn với mọi người là giới thiệu với mọi người thật nhiều chức năng về AIA hơn, để cho chúng ta muốn học nâng cao hơn thì có thể nắm được các lý thuyết cơ bản này đã nhá. Thì chúng ta mới giống như một cái con sông lớn, còn những cái kiến thức cơ bản của nó giống như các nhánh sông thôi. Để cho mình đang gọi là đang muốn tập trung giúp mọi người về cái gọi là tổng hợp về kiến thức về AIA, là tổng quan nhất có thể. Ok.